AI tuần nào cũng có tính năng mới, bỏ hết thì tiếc, mà ôm hết thì ngợp. Nên tập này mình lọc sẵn cho bạn 4 tính năng thật sự đáng thử, miễn phí và dùng được ngay ở Việt Nam. Nếu bạn đã biết dùng AI cơ bản, nhưng cứ lướt mạng lại thấy một thứ mới phải thử ngay, thì video này là bộ lọc cho bạn, không chạy theo cái hot, chỉ giữ cái hữu ích. 4 thứ hôm nay: AI đọc ảnh, chế độ AI mới ngay trong Google, công cụ biến tài liệu thành bản nghe tiếng Việt như podcast và kiểu nghiên cứu sâu AI tự đọc web dùng bạn. Có một đoạn làm thật trên Claude.ai và cuối video là thẻ cách thử cả 4. Mình là Học Lỏm AI, bắt đầu nhé. Hỏi thật, có cần chạy theo tin AI mỗi tuần không? Không. Nhưng thỉnh thoảng bỏ 5 phút thử một tính năng đúng có thể tiết kiệm hàng giờ mỗi tuần về sau. Và tin tốt cho ví tiền, các hãng đang đua nâng cấp cả bản miễn phí. Ngay tuần này, Claude vừa đưa model mới ra mắt xuống luôn cho tài khoản free. Bạn không cần trả đồng nào để nếm cái mới, chỉ cần biết lọc, và đó là việc của tập này. Tính năng thứ nhất, AI đọc ảnh. Không phải tạo ảnh, mà là đưa ảnh cho AI nhìn. Bạn đính một tấm ảnh hay ảnh chụp màn hình vào chat, rồi hỏi bằng tiếng Việt, ảnh này nói gì, dịch giúp mình, hay gõ lại dùm chữ trong ảnh. Thông báo lỗi tiếng Anh, tấm biển hướng dẫn, trang tài liệu chụp vội, đưa hết cho nó đọc được. Tính năng này có lâu rồi nhưng bị bỏ quên nhiều nhất, và các bản AI mới đọc ảnh chuẩn hơn hẳn hồi đầu. Cách thử: mở ChatGPT, Gemini hay Claude, bản free đều cho đính ảnh. Bấm dấu cộng cạnh ô chat, chọn ảnh, hỏi. Chỉ nhớ, ảnh có thông tin nhạy cảm, căn cước, thẻ, giấy tờ thì đừng gửi lên. Lát cuối video mình làm thật cho bạn xem. Tính năng thứ hai, chế độ AI ngay trong Google, tên là AI Mode và nó nói tiếng Việt rồi. Bình thường, bạn gõ vài từ khóa rồi tự mở từng trang mà mò. Còn trong AI Mode, bạn hỏi nguyên một câu dài như đang nói chuyện, kiểu lịch trình 2 ngày ở Đà Lạt cho nhà có con nhỏ. Nó trả về câu trả lời tổng hợp kèm link trang nguồn, và bạn hỏi tiếp được như một cuộc trò chuyện. Điểm đáng thử: không cài gì, không tài khoản mới, nó nằm ngay trong Google bạn dùng mỗi ngày, miễn phí. Vào google.com, để ý nút AI Mode ngay ô tìm kiếm, bấm vào là hỏi được. Nó cũng nhận ảnh và giọng nói luôn. Tính năng thứ ba, cái mình thích nhất cho việc học và đọc tài liệu, Notebook LM của Google. Khác chat AI thường, ở đây bạn nạp tài liệu của chính bạn, file PDF, trang web, ghi chú, và AI chỉ trả lời dựa trên đúng tài liệu đó, kèm chỗ trích để dò lại. Cái hay nhất, nó tạo được bản nghe, 2 giọng AI thảo luận nội dung tài liệu như một tập podcast, và giờ nói được tiếng Việt. Tài liệu dài ngại đọc, nạp vào, tạo bản nghe, vừa đi đường vừa nghe như radio. Cách thử: vào notebooklm.google.com, thêm tài liệu, vào cài đặt, đổi ngôn ngữ đầu ra sang tiếng Việt, bấm tạo audio overview. Miễn phí, mỗi ngày vài lượt, đủ thử thoải mái. Tính năng thứ tư, Deep Research, nghiên cứu sâu. Bạn giao một chủ đề, AI tự đi đọc hàng chục trang web trong vài phút, trả về bảng tổng hợp chia mục rõ ràng, có dẫn link nguồn từng phần. Trước đây tìm hiểu một chủ đề mới, như so sánh một món đồ lớn trước khi mua, bạn mất cả buổi mở mấy chục tab. Giờ AI làm bản nháp đầu tiên dùng, còn bạn để sức đọc và quyết. Cách thử: trong Gemini có sẵn chế độ Deep Research, bản free chạy được vài lượt, lúc đông người có thể phải chờ. ChatGPT với Claude cũng có kiểu tương tự. Và nhớ nguyên tắc cũ, báo cáo có dẫn nguồn mới là một nửa. Bấm mở vài nguồn quan trọng, kiểm lại, rồi hãy dùng số trong đó. Trước khi xem làm thật, 3 lưu ý để chơi với tính năng mới mà không mệt. 1. Thấy tính năng hot, đừng nhảy vào ôm hết, chọn một cái gần việc mình nhất, thử 5 phút, hợp thì giữ, không hợp thì bỏ, không tiếc. 2. Đừng vội trả tiền để được bản mới nhất. Cả 4 thứ hôm nay đều miễn phí, khi nào bạn dùng một thứ mỗi ngày và đụng trần hạn mức, lúc đó nâng cấp cũng chưa muộn. 3. Quen thuộc nhưng vẫn phải nói, tính năng mới cỡ nào thì câu trả lời của AI vẫn là bản nháp. Số liệu, nguồn, chuyện quan trọng, kiểm lại rồi mới chốt. Mới không có nghĩa là đúng hơn. Giờ mình làm thật tính năng số 1, ngay trên Claude.ai, chạy đúng model mà tài khoản miễn phí đang được dùng. Ảnh này chắc ai cũng từng gặp, mở trang web lên, hiện nguyên bảng cảnh báo tiếng Anh, tam giác đỏ, nhìn hơi sợ. Mình đính ảnh vào chat, hỏi, nó nói gì, có nguy hiểm không, mình nên làm gì? Và đây là câu trả lời, nó đọc đúng chữ trong ảnh, dịch từng dòng. Kết nối của bạn không riêng tư,
Còn mã lỗi lòng ngoằng kia nghĩa là chứng chỉ bảo mật của trang đã hết hạn. Nó ví chứng chỉ như bằng lái xe có ngày hết hạn. Hết hạn thì trình duyệt không dám chắc trang là thật nên cảnh báo phòng hờ. Nhưng đoạn mình ưng nhất, nó nhìn tên trang trong tấm ảnh, nhận ra đây là trang thử nghiệm. Người ta cố tình để chứng chỉ hết hạn và nói thẳng trường hợp này không đáng lo, không hù dọa. Rồi dặn thêm rất đúng, gặp cảnh báo này ở trang lạ, nhất là link từ email đáng ngờ thì đừng bấm tiếp, quay lại cho an toàn, đừng nhập thông tin cá nhân. Một tấm ảnh, một câu hỏi, đổi lại lời giải thích rõ ràng bằng tiếng Việt kèm lời khuyên tỉnh táo. Đó là lý do AI đọc ảnh đứng đầu danh sách của mình. Với lại thành thẻ cho bạn dễ lưu, cách thử cả 4 đều miễn phí. 1. AI đọc ảnh. Mở app AI, đính ảnh chụp màn hình, hỏi ảnh này nói gì, giải thích đơn giản giúp mình. 2. AI Mode. Vào google.com, bấm nút AI Mode, hỏi nguyên một câu dài tiếng Việt. 3. Notebook LM. Thêm tài liệu, đổi ngôn ngữ đầu ra sang tiếng Việt, tạo bản nghe. 4. Deep Research. Trong Gemini, giao một chủ đề, xong bấm mở vài nguồn kiểm lạng. Nguyên văn thẻ này ở phần mô tả. Lưu lại, tuần này mỗi ngày thử một cái là vừa đẹp. Vậy đó, AI ra tính năng mới liên tục, nhưng không cần chạy theo hết. 4 cái hôm nay là đủ. Đọc ảnh, hỏi câu dài trong Google, nghe tài liệu như podcast, giao AI nghiên cứu sâu, đều miễn phí, dùng được ở Việt Nam. Giữ một điều cho vững, tính năng mới cỡ nào, câu trả lời của AI vẫn là bản nháp, người kiểm và chốt vẫn là bạn. Tập tới, dùng AI dịch tiếng Anh cho công việc, email, tài liệu, tin nhắn với đối tác, dịch sao cho tự nhiên, không cứng như văn dịch máy. Nếu video có ích, tối nay thử ngay một cái, dễ nhất là đính một tấm ảnh cho AI đọc, rồi kể mình nghe bạn thử cái nào trước nhé. Cảm ơn bạn đã xem, hẹn gặp lại ở Học Lỏm AI.